Mình vừa gõ xong một dòng status, ngón tay đặt trên nút đăng, rồi xóa, gõ lại, xóa, gõ lại. Không phải vì mình không biết nói gì, mà vì có thứ gì đó bên trong đang rất đói. Và mình sợ nếu cho nó ăn, nó sẽ không bao giờ ngừng. Tuần trước, mình hoàn thành một việc khá quan trọng. Không cần nói chi tiết, chỉ là thứ mình đã cố gắng suốt nhiều tháng. Và ngay lập tức, có một tiếng thì thầm trong đầu. Kể đi, đăng lên đi, họ sẽ ngưỡng mộ mày. Mình biết tiếng thì thầm đó. Nó xuất hiện mỗi khi mình làm được điều gì đó, mỗi khi có tin vui, mỗi khi cuộc sống cho mình một khoảnh khắc đáng tự hào. Và mình cũng biết điều gì xảy ra nếu nghe theo nó. Mình sẽ đăng, sẽ có lượt thích, sẽ có bình luận tuyệt vời quá. Và khoảng 30 phút sau, mình sẽ ngồi đó, refresh màn hình, chờ thêm lượt thích. Như một người đang chờ ai đó gọi lại mà không biết mình đang chờ ai. Cảm giác tự hào ban đầu biến mất, chỉ còn lại một khoảng trống mơ hồ. Và tiếng thì thầm quay lại. Đăng thêm đi, lần này sẽ khác. Nếu bạn từng tự hỏi tại sao mình không thể ngừng khoe khoang dù biết nó làm mình mệt mỏi, bạn không phải người xấu, bạn không phải kẻ háo danh, bạn chỉ đang nuôi một thứ mà bạn không nhìn thấy. Có một hình ảnh trong văn hóa phương Đông mà mình nghĩ về rất nhiều gần đây. Người ta kể về những linh hồn lang thang, những kẻ chết đi nhưng không siêu thoát được vì còn quá nhiều ham muốn chưa thỏa mãn. Họ có cổ họng nhỏ như cây kim, nhưng bụng thì phình to như trống. Ăn bao nhiêu cũng không no, uống bao nhiêu cũng không đỡ khát. Không phải vì thức ăn không đủ, mà vì cái đói của họ không nằm ở bụng. Mình nghĩ bên trong mỗi chúng ta đều có một phiên bản nhỏ xíu của linh hồn đó. Gọi nó là gì cũng được. Ego, cái tôi, hay đơn giản là phần muốn được công nhận. Nó không xấu, nó chỉ đói, rất đói. Và đây là điều kỳ lạ mà khoa học thần kinh phát hiện ra. Khi bạn nhận được lời khen từ người khác, một lượt thích, một câu giỏi quá, một ánh mắt ngưỡng mộ, não bộ tiết ra dopamine. Chất này tạo cảm giác hưng phấn, phấn khích, như vừa thắng một ván game. Nhưng dopamine có một đặc điểm, nó chóng tàn, nó đến nhanh, đi nhanh, và để lại một khoảng trống đòi hỏi nhiều hơn. Ngược lại, khi bạn tự công nhận mình, không cần ai biết, không cần ai khen, não tiết ra serotonin. Chất này tạo cảm giác bình yên, ổn định, như đang ngồi bên bếp lửa ấm trong đêm đông. Serotonin không hào nhoáng như dopamine, nhưng nó bền. Vấn đề là mỗi khi bạn chọn dopamine từ bên ngoài, bạn đang dạy con ma đói bên trong rằng thức ăn ở ngoài kia, cứ gào lên sẽ có người cho ăn. Và nó sẽ gào mãi mãi. Chúng ta sống trong thời đại mà việc được nhìn thấy trở thành nhu cầu cơ bản. Mạng xã hội không tạo ra con ma đói, nó chỉ xây cho con ma một nhà hàng buffet mở cửa 24/7. Mỗi lượt thích là một miếng ăn, mỗi bình luận là một ngụm nước. Và thuật toán là người phục vụ
luôn biết chính xác lúc nào bạn đói nhất. Nhưng đây là cái bẫy. Càng ăn càng đói, càng được khen càng cần được khen. Cổ họng vẫn nhỏ như cây kim, bụng vẫn phình to như trống. Mình đã thử cai nhiều lần, xóa app, tắt thông báo, tự nhủ lần này mình sẽ không đăng gì trong 1 tháng. Được khoảng 3 ngày, rồi con ma bắt đầu gào. Không phải tiếng gào ồn ào, mà là tiếng thì thầm dai dẳng như nước nhỏ giọt trong đêm khuya. Không ai biết mày đang làm gì, không ai quan tâm, mày vô hình. Và mình nhượng bộ, lần nào cũng nhượng bộ, vì mình đã hiểu sai một điều căn bản. Mình cứ tưởng cách đối phó với con ma là bỏ đói nó. Nhưng bỏ đói không giết được nó, bỏ đói chỉ làm nó gào to hơn. Rồi một hôm, mình đọc được một câu mà không nhớ ở đâu. Đứa trẻ gào khóc không cần bạn bịt miệng nó cần bạn ôm nó. Và mình nhận ra con ma đói bên trong mình không phải kẻ thù. Nó là một phần của mình, phần đã từng bị phớt lờ, bị coi thường, bị nói rằng mày không đủ giỏi. Nó không cần dopamine từ người lạ trên mạng, nó cần serotonin từ chính mình. Nó cần mình nhìn vào gương và nói mày làm tốt rồi, không cần ai khác xác nhận. Mình không xóa mạng xã hội, mình vẫn đăng bài thỉnh thoảng. Nhưng bây giờ, trước khi nhấn nút đăng, mình dừng lại 1 giây và hỏi mình đang chia sẻ vì muốn kết nối hay vì con ma đang đói. Nếu là con ma, mình đặt điện thoại xuống và tự nói với nó: tao biết mày đói, nhưng lần này để tao cho mày ăn. Rồi mình ngồi yên, không làm gì cả, chỉ cảm nhận niềm tự hào đó một mình trong im lặng. Và lạ lùng thay, nó no, thật sự no. Ego không phải kẻ thù, ego là đứa trẻ đang đói sự công nhận từ người khác. Người khôn ngoan không giết nó, họ học cách cho nó ăn từ bên trong. Nhưng nếu im lặng là sức mạnh, nếu tự công nhận là đủ, thì tại sao xã hội cứ bảo chúng ta phải sống thật, phải authentic, phải phơi bày mọi thứ ra ánh sáng? Sống thật có thật sự nghĩa là sống trần? Đó là câu hỏi của tập sau.